Dương Tử nói trong một buổi livestream rằng Tiêu Chiến chỉ là bạn diễn và không phù hợp để làm bạn trai, có vẻ như cô ấy đang làm rõ mối quan hệ của họ, nhưng ý nghĩa sâu xa đằng sau đó chỉ những người trong ngành mới hiểu được. Năm 2026, trong một buổi livestream, Dương Tử được hỏi về mối quan hệ của cô với Tiêu Chiến. Cô mỉm cười và vẫy tay nói, anh ấy chỉ là một người đàn ông cổ hủ, cực kỳ nhàm chán trong cuộc sống thường nhật, thực sự không hợp làm bạn trai. Phát ngôn này ngay lập tức gây xôn xao trong phần bình luận. Một số người coi đó là lời giải thích rõ ràng, trong khi những người khác lại cảm nhận điều khác. Làm sao có thể trực tiếp không thích ai đó trước mặt hàng vạn người, họ phải thân thiết đến mức nào mới có được sự tự tin đó? Nếu bạn chỉ đơn thuần hiểu câu nói này như một cách để giữ khoảng cách thì có lẽ bạn chưa thực sự nắm bắt được những luật chơi ngầm giữa các ngôi sao hàng đầu trong ngành giải trí Trung Quốc. Tình bạn trong giới giải trí, đặc biệt là ở đỉnh cao danh vọng, không bao giờ chỉ có trắng và đen, chúng giống như một điệu nhảy được dàn dựng tỉ mỉ, trong đó mỗi bước đi đều được tính toán cẩn thận và mỗi tương tác đều mang ý nghĩa sâu sắc. Hãy quay ngược thời gian về năm 2025, bộ phim của Tiêu Chiến được phát hành, đối mặt với áp lực đáng kể về các buổi chiếu và dư luận. Vào thời điểm đó, Dương Tử đã lặng lẽ đặt chọn một rạp chiếu phim, mời nhân viên và bạn bè đến ủng hộ anh. Đây không phải là lần đầu tiên cô làm điều này. Nhiều năm trước, khi Tiêu Chiến đối mặt với vụ bê bối nghiêm trọng nhất trong sự nghiệp, những người trong ngành đều biết rằng Dương Tử đã âm thầm động viên anh hết lòng. Trong thời điểm mọi người đều dõi theo và thậm chí né tránh anh, sự ủng hộ thầm lặng từ một đồng nghiệp mang trọng lượng vô cùng lớn, điều mà những người ở trung tâm ngành công nghiệp có thể hiểu rõ nhất. Điều thú vị là, khi trở lại trước công chúng, họ lại cực kỳ kín đáo trong việc xuất hiện cùng nhau. Năm 2023, các phương tiện truyền thông đã chụp ảnh họ ăn tối cùng các thành viên khác trong đoàn làm phim. Sau đó, thay vì rời đi cạnh nhau như những người bạn bình thường, họ ngầm chọn cách tách ra và lên xe riêng. Cảnh tượng này được hiểu là tránh gây nghi ngờ, hoặc thậm chí là một mối quan hệ tan vỡ. Nhưng nhìn từ một góc độ khác, trong một môi trường mà vô số máy ảnh đang chĩa vào họ, và mỗi khung hình đều có thể được hiểu là bằng chứng xác nhận mối quan hệ của họ, liệu sự tách biệt dứt khoát này có phải là một hình thức bảo vệ lẫn nhau? Họ hiểu quá rõ rằng một bức ảnh mờ nhạt chụp chung cả hai có thể gây ra một tuần bàn tán sôi nổi và những tranh cãi, áp lực không ngừng sau đó. Một hành động điển hình hơn đã xảy ra vào nửa cuối năm 2025. Tiểu Trọng đã điều chỉnh danh sách tác phẩm tiêu biểu của mình trên Weibo, loại bỏ bộ phim truyền hình từng rất nổi tiếng, Lời thề tình yêu. Sự thay đổi nhỏ này ngay lập tức được người hâm mộ tinh ý nhận ra và nhanh chóng lan truyền. Ngay khi nhiều suy đoán xuất hiện, studio của Tiểu Trọng đã nhanh chóng can thiệp, viện dẫn, điều chỉnh thường lệ để dập tắt tranh cãi. Toàn bộ quá trình diễn ra nhanh chóng, chính xác và ổn định. Đây không phải là một sơ suất hay sự thiếu cẩn trọng, mà là một tín hiệu rõ ràng họ đang chủ động gỡ bỏ sự liên kết sâu sắc của công chúng với cặp đôi và làm rõ con đường sự nghiệp riêng của mỗi người để trở nên độc lập hơn. Bạn sẽ nhận thấy một sự khác biệt về nhiệt độ rõ rệt trong các tương tác của họ. Riêng tư, họ có thể thể hiện sự hỗ trợ, quan tâm và lòng trung thành mạnh mẽ như những người bạn, nhưng một khi xuất hiện trước công chúng, mọi hành động của họ đều hướng đến sự chuyên nghiệp và rõ ràng. Sự khác biệt về nhiệt độ này chính là trí tuệ sinh tồn của những người có tầm ảnh hưởng hàng đầu. Tên tuổi của họ tự thân đã là những chủ đề được bàn tán sôi nổi, và bất kỳ tia lửa nào cũng có thể bùng lên thành một đám cháy lớn. Họ chọn cách loại bỏ chính xác tuyệt đối bất cứ điều gì có thể gây hiểu lầm, chỉ giữ lại những ranh giới rõ ràng giữa đối tác và bạn bè. Đằng sau đó là logic khắc nghiệt và thực tế của ngành công nghiệp giải trí. Tiêu Chiến và Dương Tử đều nắm giữ những vị trí hàng đầu trong số các diễn viên nam và nữ của ngành giải trí Trung Quốc. Điều này đồng nghĩa với việc họ vướng vào những lợi ích thương mại khổng lồ, các hợp đồng quảng cáo béo bở, thường bao gồm các điều khoản độc quyền với đối thủ cạnh tranh, các kế hoạch hoạt động quy mô lớn từ đội ngũ quản lý của họ, và những kỳ vọng phức tạp về mặt cảm xúc của hàng chục triệu người hâm mộ. Một mối quan hệ được xác nhận, hoặc một vụ bê bối dai dẳng, có thể là rủi ro không thể kiểm soát đối với cả hai bên. Nó có thể phá vỡ các chiến lược kinh doanh, làm lu mờ hình ảnh độc lập của các diễn viên và chuyển sự chú ý của công chúng từ công việc của họ sang những chuyện thị phi. Do đó, những gì họ thể hiện là một tình bạn người lớn, không cảm xúc. Nó không dựa vào những tương tác công khai thường xuyên để chứng tỏ bản thân, cũng không cần lượt thích và bình luận trên mạng xã hội để duy trì. Nền tảng của nó nằm ở sự công nhận và tin tưởng chuyên nghiệp được tích lũy trong quá trình quay phim. The Rest of My Life, Please Advise, sự giúp đỡ lẫn nhau trong những lúc ngành công nghiệp gặp khó khăn, và sự tôn trọng sâu sắc đối với tính cách và đạo đức nghề nghiệp của nhau. Mối quan hệ này thầm lặng và vững chắc. Trong quá trình gỡ rối và định hình kéo dài này, lượng người hâm mộ của họ cũng dần phân hóa thành những thái độ khác nhau. Một số người hâm mộ CP vẫn đắm chìm trong bầu không khí ngọt ngào của bộ phim, tìm kiếm bằng chứng về tình yêu trong từng mẩu thông tin. Những người khác, những người hâm mộ tận tâm, kịch liệt bảo vệ vẻ đẹp thuần khiết
của thần tượng, luôn cảnh giác với bất kỳ sự liên hệ nào. Một số cuộc xung đột đáng kể đã nổ ra giữa hai nhóm người hâm mộ, từ tranh chấp về thứ tự xuất hiện trên màn ảnh trong thời gian quảng bá phim đến việc so sánh các hoạt động ủng hộ trong các sự kiện sau đó. Những xung đột này đến lượt mình đã buộc các nghệ sĩ và đội ngũ của họ phải có lập trường rõ ràng và thận trọng hơn để tránh bị tổn hại. Trong mối quan hệ này, một sự ràng buộc lẫn nhau tinh tế đã hình thành giữa nghệ sĩ và người hâm mộ. Khi nói về Tiêu Chiến và Dương Tử, chúng ta thực chất đang nói về những sản phẩm của một thời kỳ cụ thể trong ngành giải trí Trung Quốc. Họ là những ông vua của thời đại lưu lượng truy cập Internet, trực tiếp trải nghiệm đỉnh cao vinh quang mà lưu lượng truy cập có thể mang lại và cũng cảm nhận sâu sắc những phản ứng tiêu cực tàn khốc mà nó có thể gây ra. Họ hiểu tầm quan trọng của sự kín đáo hơn bất kỳ ai khác. Mô hình tình bạn của họ là một hình mẫu cho những người noi theo. Làm thế nào để giữ gìn một tình bạn chân thành dưới ánh đèn sân khấu mà không để tình bạn đó bị nuốt chửng bởi lưu lượng truy cập Internet hoặc biến thành một con quái vật không thể kiểm soát. Lời nhận xét vui vẻ của Dương Tử về việc là một cán bộ cũ rất thú vị chính vì nó nhẹ nhàng, thẳng thắn, mang đậm sự thân mật và trêu chọc vui vẻ đặc trưng của bạn bè. Nó thiếu đi sự lạnh lùng của một tuyên bố chính thức và sự mơ hồ của những lời phát biểu không rõ ràng. Nó dễ dàng và tinh tế khẳng định lại mối quan hệ bạn bè của họ. Sự im lặng và không phản hồi của Tiêu Chiến cũng là một sự đồng thuận ngầm. Không cần phản bác hay giải thích thêm, sự thật đã tự nói lên tất cả. Nhìn lại con đường sự nghiệp của họ trong vài năm qua, họ giống như hai tuyến đường vận chuyển song song, đôi khi giao nhau nhưng luôn luôn song song. Họ có những điểm giao nhau, những dự án thành công, những khoảnh khắc cần hỗ trợ lẫn nhau. Nhưng phần lớn thời gian, họ tự mình chinh phục lãnh địa riêng. Tiêu Chiến liên tục thử thách bản thân với những vai diễn mới trong các bộ phim truyền hình như Sao biển trong giấc mơ tôi sao, Sao huyền thoại Xạ Điêu, Anh hùng vĩ đại sao và Sao huyền thoại biển Tây Tạng sao, hướng tới các bộ phim truyền hình và điện ảnh chính thống. Dương Tử, mặt khác, củng cố vị thế của mình như một nữ diễn viên hàng đầu trong thế hệ 90 với các bộ phim như Sao bài ca Trường Kiệt sao, Sao cây sự sống sao và Sao vẻ đẹp của quê hương sao. Thành tựu của họ là độc lập và sự tỏa sáng của họ cũng độc lập. Trước công chúng, họ đi theo những con đường riêng, nhưng trong thâm tâm, họ đặt trọn cả rạp chiếu phim để ủng hộ nhau. Hiện tượng kỳ lạ về sự chênh lệch nhiệt độ này liên tục diễn ra trong các tương tác giữa Tiêu Chiến và Dương Tử. Năm 2025, khi bộ phim Sao huyền thoại Xạ Điêu, Anh hùng vĩ đại sao của Tiêu Chiến ra mắt, nó phải đối mặt với áp lực đáng kể về các suất chiếu và dư luận. Khi đó, Dương Tử đã chọn cách âm thầm ủng hộ anh. Cô đặt chọn cả một rạp chiếu phim và mời nhân viên cùng bạn bè đến xem. Đây không chỉ đơn thuần là lời khen ngợi, đó là một hành động trung thành vị tha. Điều thú vị là, khi họ trở lại trước công chúng, khoảng cách giữa họ và những người khác trở nên chính xác như thể được đo bằng thước kẻ. Các phương tiện truyền thông đã ghi lại hình ảnh họ dùng bữa tối với các thành viên khác trong đoàn làm phim, và thay vì rời đi cạnh nhau như những người bạn bình thường, họ ngầm chọn cách tách ra và lên xe riêng. Sự tách biệt dứt khoát này có thể trông giống như dấu hiệu tránh nghi ngờ, hoặc thậm chí là một mối quan hệ tan vỡ đối với người bình thường, nhưng trong từ điển của các ngôi sao hàng đầu trong ngành giải trí Trung Quốc, nó được dịch là bảo vệ bản thân. Nếu bạn chỉ coi đây là những mâu thuẫn đơn giản thì có lẽ bạn chưa thực sự hiểu được những quy tắc sinh tồn ngầm giữa các nam nữ diễn viên hàng đầu trong ngành giải trí Trung Quốc. Tình bạn trong ngành giải trí, đặc biệt là ở đỉnh cao danh vọng, không bao giờ chỉ dựa trên những đánh giá cảm xúc đơn giản. Nó giống như một màn song ca được dàn dựng tỉ mỉ, từng bước đều được tính toán cẩn thận và mỗi tương tác đều mang hai tín hiệu, vừa thể hiện sự chân thành vừa đảm bảo an toàn. Trạng thái nhìn nhau từ xa, mỗi người đều vươn tới đỉnh cao, này có lẽ là mô hình lành mạnh và bền vững nhất cho các mối quan hệ cấp cao trong ngành giải trí Trung Quốc hiện nay. Nó không cung cấp những câu chuyện phù phiếm để buôn chuyện mà thể hiện một điều hiếm hoi hơn nhiều. Làm thế nào, giữa đấu trường danh vọng và tiền tài, hai cá nhân tỉnh táo sử dụng sự chuyên nghiệp và lòng trung thành để xây dựng một ranh giới có thể vượt qua dông bão mà không ràng buộc lẫn nhau. Câu chuyện của họ không có những câu chuyện cổ tích về hoàng tử và công chúa, mà là sự tôn trọng lẫn nhau giữa hai chuyên gia hàng đầu và phẩm giá của người trưởng thành. Nó có thể không ngọt ngào, nhưng không thể phủ nhận là chân thực và mạnh mẽ.